Cảm ơn bạn đã ghé kênh YouTube Tiểu Na Audio. Tôi từng nghĩ, lần gặp gỡ ấy chỉ là thoáng qua. Ai ngờ sau bao năm, anh vẫn giữ mãi tấm ảnh có tôi trong đó. Người đàn ông quỳ xuống giữa bệnh viện, giữa ánh mắt của bao người. Không phải vì sĩ diện, mà là vì anh. Yêu tôi suốt những năm tháng tôi không hay biết. Tối đó tôi trèo lên sân thượng công ty. Ai ngờ bị ông chủ người thầm yêu tôi phát hiện. Sếp sợ tôi nghĩ quẩn. Lên tiếng, đừng nhảy lầu. Có vấn đề gì, tôi sẽ thay em giải quyết. Tôi nói tôi thiếu chồng. Bảo anh tìm chồng cho tôi. Anh ấy bất lực cắn răng, vậy tôi làm chồng em. Mau qua đây. Tôi thầm nghĩ mình chỉ lên hóng gió. Sao anh ấy phải căng thẳng như vậy? Sắp đến Tết rồi. Công ty cũng ra thông báo nghỉ. Nhưng ai mà còn phải làm việc vào đêm giao thừa chứ? Chẳng lẽ trông chờ con chó nhà tôi nấu bữa tất niên? Hay một đám nhân viên uất ngồi gói sủi cảo trong văn phòng? Tôi vẫn phải tăng ca. Càng nghĩ càng ức. Mẹ tôi còn nhắn tin cằn nhằn. Lớn vậy rồi mà chưa lấy chồng. Điện thoại reo liên tục. Tin nhắn gửi tới tấp. Tôi đành lên sân thượng để bình tĩnh lại. Vừa đặt chân lên sân thượng, tin nhắn lại đến. Nhưng lần này không phải mẹ tôi, mà là quản lý của tôi. Chiều nay công ty bao trà chiều cho cả nhóm. Quản lý bảo tôi ứng trước. Tôi liền gửi hóa đơn thanh toán cho anh ta. Ai ngờ đến tối anh ta mới chịu chuyển khoản. Tôi đang định nhận tiền, thì thấy con số chuyển khoản. Tôi choáng váng. Rõ ràng tôi chi 613 đồng, mà anh ta chỉ trả tôi có 600. Cảm giác uất nghẹn trào lên trong lòng. Tôi lập tức gọi điện cho quản lý. Anh mù à? Gì vậy, công ty sắp phá sản rồi à? Chi 613, anh chỉ chuyển lại 600. Anh thiếu 13 đồng à? Vậy anh giả vờ làm người thượng lưu làm gì? Cái gì mà cái gì? Im mồm đi. Không cần thì đem quyên góp cho người cần đi. Hôm qua gió thổi mát rượi, mà cũng bị anh phá hỏng. Tôi phải nhảy xuống từ đây mới được. Máu bắn tung tóe ngay trước cổng công ty. Từ nay chó đi ngang cũng phải tè lên chửi một câu công ty hút máu. Trên sân thượng gió thổi ào ào. Tiếng gió gào bên tai thổi tan hết oán khí. Tôi cũng không chắc Thẩm Hữu Sở nghe được bao nhiêu lời mắng của tôi. Dù sao anh ta cũng cúp máy luôn rồi. Tôi đứng bên cạnh lan can sân thượng. Đoán chắc lúc trưa cũng có người lên đây. Dưới đất còn mấy đầu lọc thuốc và một lon cà phê. Tôi tức đến phát điên. Liền giơ chân đá bay lon cà phê. Cút đi đồ xếp hút máu. Keng một tiếng. Lon cà phê không đập trúng cánh cửa, mà đúng lúc cửa bật mở. Nó đập trúng đầu ai đó. Tôi nhìn rõ gương mặt người bị đập. Giật mình sợ hãi vội vàng né sang bên. Đừng nhảy, đừng nhảy. Có gì từ từ nói. Người phụ nữ vừa bị đập trúng còn đang hoảng hốt. Thấy tôi liền hét to hoảng loạn, đừng nhảy. Có chuyện gì chúng ta nói rõ ràng. Tôi sẽ đứng ra cho em. Quả thật người này có thể làm chủ cho tôi. Bởi vì anh ấy chính là sếp tôi. Người nắm quyền kiểm soát công ty Thẩm Hữu Sở. Tôi chỉ gặp anh ấy một lần trong tiệc cuối năm của công ty. Rất trẻ và rất đẹp trai. Nhưng anh ấy là sếp. Ai mà thích nổi một ông chủ vừa tham lam vừa vô tâm. Em đừng nghĩ quẩn nữa. Thẩm Hữu Sở quýnh lên, nhảy dựng cả người nhưng không dám tiến lại gần. Tôi bám sát lan can, từ từ rụt rè lui vào trong. Cũng nhìn thấy sau lưng anh ấy có một đám người. Người đông khiến tôi ngại. Các người đi đi, đi hết. Thẩm Hữu Sở lập tức bảo mọi người rút hết. Tôi lại lùi vào trong mấy bước. Thật ra tôi cũng sợ độ cao. Nhưng giờ mà xuống thì mất mặt quá. Gặp chuyện mà luống cuống là thua rồi. Tại sao giao thừa vẫn phải đi làm? Đồ trời đánh, tôi phải kiện mới được. Kiện cho các người vào tù hết. Nhưng cái nu ốc tu đô này chẳng giúp gì. Đừng có mà nghĩ quẩn. Tôi vừa nói vừa nhích người. Anh ta sốt ruột đến mức phịch một tiếng quỳ sụp xuống đất. Khoảnh khắc ấy, cả sân thượng lặng thinh. Chỉ còn tiếng gió vù vù bên tai. Tôi nhìn người đàn ông đang quỳ và chạm ánh mắt anh. Này, anh đứng dậy đi. Tôi không có bao lì xì đâu. Thẩm Hữu Sở cũng sững người. Sau một thoáng lặng đi, ánh mắt anh bỗng kiên định. Không. Nếu em không xuống, thì tôi sẽ quỳ chết ở đây. Mẹ kiếp, người này điên rồi chắc. Cuối cùng chúng tôi thương lượng. Anh đứng lên, tôi đi xuống. Cô không thể nghĩ thông một chút sao? Tuần sau phát lương rồi mà. Thẩm Hữu Sở khuyên nhủ tôi, nhưng lại nói trúng ngay điểm chí mạng. Tôi lập tức lùi về sát lan can. Anh ta lại quỳ xuống lần nữa. Cả hai chúng tôi cứ như có phản xạ có điều kiện. Anh nhìn tôi như muốn khóc, em làm cái gì thế? Dù gì thì cũng thương lấy đầu gối tôi chứ. Vậy thì anh cũng nên thương chúng tôi những người làm thuê. Tự nhìn lại mình đi. Bao nhiêu năm rồi, anh có từng dẫn dắt công ty đi lên thật sự chưa?
Lương bổng của chúng tôi bao lâu rồi chưa tăng? Lương tháng trước vừa chuyển vào. Tôi thậm chí chẳng nhận ra đó là lương. Còn tưởng là tiền hoàn đơn mua hàng. Một món hàng nào đó được trả lại. Càng nghĩ càng tức. Tôi lại lùi ra ngoài thêm chút nữa. Thẩm Hữu Sở sốt ruột đến suýt quỳ xuống lạy tôi. Đừng chết mà. Ai cũng biết tôi lên tìm em. Nếu em chết thì tôi là nghi phạm số 1. Cầu xin em muốn gì cũng được. Chỉ cần đừng nhảy xuống. Tôi sẽ giúp em giải quyết. Tôi muốn tăng lương. Được, bảo quản lý chuyển lại 13 tệ cho em. Được rồi, em không có bạn trai. Tôi làm bà Mai cho em có được không? Vừa nói, Thẩm Hữu Sở vừa rút điện thoại ra bắt đầu giới thiệu đối tượng. Em thích kiểu nào, cứ tự chọn lấy. Giỏi thật đấy. Không lẽ ông sếp tôi còn làm thêm nghề tay trái? Lúc ấy tôi mới đứng lên tiến lại gần. Ai ngờ Thẩm Hữu Sở lại mở trang cá nhân của chính mình. Chà, giỏi lắm. Bước đầu tiên là ảnh một mỹ nhân đứng bên du thuyền. Tấm tiếp theo là cô gái khác trong khoang máy bay riêng. Cùng ly champagne sang chảnh. Toàn bạn chất lượng cao trong danh sách tôi. Em thích kiểu nào, cứ nói tôi biết. Thật sao? Tôi nhìn đến tấm thứ 3. Anh chàng đẹp trai trong vòng bạn bè. Khóe miệng tôi không kiềm được mà rớt nước miếng. Anh này đi, thấy sao? Cao 1m7, làm trong cơ quan nhà nước. Bố mẹ đều là quan chức cấp cao. Mọi người thường gọi anh ấy là thiếu gia Sơn Đông. Tôi nhìn tấm ảnh, khí chất ngút trời. Hào hứng gật đầu cái rụp. Thẩm Hữu Sở hành động cực nhanh. Hôm sau đã dẫn người đến trước mặt tôi. Tôi chuẩn bị cả đêm bài giới thiệu bản thân. Chưa kịp nói thì bị anh ấy ngắt lời. Cô chán đời à? Buổi xem mắt thế là tan thành mây khói. Tôi tức tối véo mạnh vào đùi Thẩm Hữu Sở. Nếu anh cố chút, biến công ty thành doanh nghiệp nhà nước, thì tôi cũng có biên chế rồi đấy. Tự thúc mình thì ích gì? Phải biết thúc người khác mới hay. Không sao, tôi giới thiệu tiếp cho. Thẩm Hữu Sở vừa né vừa rủ thêm người cho tôi. Anh này đang ở Đông Bắc. Tính cách cưng chiều hết mực. Rất biết lo cho gia đình. Nhà lại có điều kiện. Mọi người gọi là đại ca Đông Bắc. Chiều hôm đó, anh ấy đến. Mặc áo lông trồn và dây chuyền vàng to. Dù ăn mặc sành điệu, nhưng tính tình thật sự rất tốt. Cô em, sau này có chuyện gì cứ nói với anh. Anh sẽ che chở cho em. Sẽ mở cho cậu một cửa hàng. Thẩm Hữu Sở trốn không xa, âm thầm cổ vũ tôi. Nhưng mới nói được vài câu, bỗng bảo tôi đứng dậy. Sao em lùn thế? Còn chưa cao bằng anh. Tôi lại thất bại trong lần xem mắt thứ 2. Khóc sưng mắt trong quán cà phê. Đùi Thẩm Hữu Sở bị tôi véo tím bầm. Không sao, tôi còn gọi tiếp được. Ngày thứ 3, tôi gặp luôn cả thiếu gia hội mê xe lẫn hội bảo kê. Một người chê tôi là dân tỉnh lẻ. Một người nói mình đi du học sớm. Không quen nếp sống trong nước. Tối hôm đó còn hẹn với thiếu gia miền Mân. Nhưng chưa kịp gặp mặt thì bị hủy. Lý do là mẹ bảo chúng tôi không hợp mệnh. Sang ngày thứ 4, Thẩm Hữu Sở bảo đã mời được thiếu gia Giang Tô. Một lần mời luôn 13 người. Người trong giới gọi là Giang Tô thập tam thái bảo. Tôi chưa kịp nói gì. Họ đã cãi nhau vì tranh ai giàu hơn. Rồi lao vào đánh lộn. Tối hôm đó, tôi còn bị thiếu gia Vân Nam cho leo cây. Nghe đâu vì cô ấy bị ngộ độc nhẹ do ăn ve sầu hạ thổ. Giờ vẫn đang nằm viện. Đến ngày thứ 5, Thẩm Hữu Sở mời tiểu thư Tứ Xuyên, Trùng Khánh. Ban đầu nói chuyện khá hợp. Cho đến khi một cô gái khác xông vào. Hai người lao vào hôn nhau. Tôi ngồi kế bên. Lần đầu tiên cảm thấy mình sáng chói như ánh đèn. Có lẽ do mấy ngày nay trải sự đời hơi nhiều. Nên tôi nhìn cảnh đó chẳng thấy bất ngờ gì. Thậm chí còn thấy bình thản kỳ lạ. Bảo sao trong chuyện mấy anh thiếu gia toàn gây chấn động cả giới. 5 ngày xem mắt, không kết quả. Chỉ được chứng kiến một cuộc tình khác nở hoa. Nghe nói họ mập mờ đã lâu. Nhờ buổi xem mắt này, cả hai mới thật sự hiểu lòng mình. Về chuyện đó, tôi chỉ muốn nhắn, đừng có chủ quan. Cuối cùng thiếu gia để cảm ơn tôi đã chứng kiến. Đã tặng tôi một gói gia vị lẩu. Thẩm Hữu Sở lại nói đã chuẩn bị thêm vài thiếu gia nữa. Bảo mấy hôm nữa sẽ giới thiệu tiếp. Tại sao điện thoại anh lại có nhiều thiếu gia thế? Nghe vậy, anh ta ngẩng đầu đầy tự tin. Trông chẳng khác nào một con gà mái vừa đẻ xong. Tất nhiên là vì môn đăng hộ đối. Chính vì thế, Thẩm Hữu Sở tôi cũng là một thiếu gia. Nói chung, quan hệ của tôi không tệ đâu. Bảo đảm sẽ giới thiệu cho em người phù hợp nhất. Đây chính là sức mạnh của việc bước đúng vào giới. Có ông sếp như tôi, em nên thấy mừng mới phải. Tôi không nói gì, chỉ đáp lại bằng một cú đấm ngay mũi anh ta. Anh bị gì đấy? Thời đại này kéo dài bao lâu rồi chứ? Một đất nước mà sinh ra lắm thiếu gia thế này, có hợp lý không?
Sau đó tôi cầm điện thoại anh ta, tải về một app dạy học trực tuyến. Đọc thêm sách đi. Người ta bó chân, còn các anh bó não. Xem mắt thất bại. Tôi quay lại công ty tiếp tục làm việc. Từ sau hôm tôi định nhảy lầu, công ty đã cập nhật lại thông báo nghỉ Tết, cho phép về sớm hơn. Không phải gói sủi cảo trong đêm giao thừa nữa, tốt thật. Vì chó nhà tôi đâu biết nấu bữa cơm tất niên 4 món một canh. Vẫn phải trông vào tôi thôi. Nhưng nghỉ Tết sớm, tức là phải gấp rút hoàn thành công việc trước đó. Tôi bận đến mức trời đất quay cuồng. Quản lý thì vẫn ghi nhớ vụ 13 đồng. Cố tình gây khó dễ cho tôi. Những việc này hôm nay phải hoàn thành hết. Không xong thì đừng có giấu. Hóa ra anh ta thù tôi, chửi anh ta. Chuyện đó tôi về sau mới biết. Hôm tôi gọi điện thì anh ta đang họp ở công ty. Thấy tôi gọi tới, tưởng là hỏi chuyện công việc, muốn thể hiện trước mặt Thẩm Hữu Sở, nên bật loa ngoài. Ai ngờ lại nghe tôi dọa nhảy lầu. Nghe nói Thẩm Hữu Sở vừa biết chuyện, lập tức hét toáng lên trong văn phòng, rồi dẫn theo một nhóm người đến cứu. Vậy mà vẫn nhớ kỹ. Tất cả văn bản đều phải in ra bản giấy. Còn quản lý kia thì lải nhải không ngớt. Tôi nắm chặt nắm đấm, thôi vậy. Tết đến rồi, bỏ qua đi. Lùi một bước trời yên biển lặng. Nhưng mà, nhịn không nổi nữa rồi. Anh bị điên à? Tôi đập bàn đứng bật dậy. Ai ngờ vung tay hơi chậm. Mà sáng nay tôi lại chưa ăn sáng. Hạ đường huyết tái phát. Tôi ngã gục xuống đất luôn. Mọi người trong phòng đồng loạt hít sâu một hơi. Trước khi ngất đi, tôi thấy Thẩm Hữu Sở vừa đúng lúc bước vào văn phòng bộ phận tôi. Trên đầu anh ấy còn có một người phụ nữ đang vẫy tay gọi tôi. Hình như tôi đã lười đến mức lại mở mắt ra lần nữa. Tỉnh lại là thấy một đám người vây quanh trước mặt tôi. Thẩm Hữu Sở thấy tôi tỉnh lại, liền hất tung mọi người, lao đến bên tôi. Cuối cùng em cũng tỉnh rồi. Tôi còn tưởng em đột tử rồi cơ. Nếu có tin nhân viên chết bất đắc kỳ tử trước Tết, cổ phiếu công ty chẳng biết tụt tới cỡ nào luôn ấy. Nói rồi, Thẩm Hữu Sở xách tôi như xách gà con, lôi đến trước mặt quản lý. Anh nói đi. Người nhà tôi lộ dao sao đang yên đang lành lại ngất. Quản lý nhìn tôi, trán lấm tấm mồ hôi lạnh. Tôi cũng không rõ nữa. Sáng nay cậu ấy vẫn khỏe mà, ai ngờ giờ lại ngất lăn ra như vậy. Nếu tôi đến muộn một chút nữa, thì có khi cậu ấy đi luôn rồi đấy. Lúc đó tôi biết đào đâu ra nhân viên lương 3.500. Lại còn cam tâm làm trâu làm ngựa cơ chứ. Thôi thôi đừng mắng nữa, đừng mắng nữa. Tôi mồ hôi chảy ướt hết cả lưng rồi. Quản lý luống cuống xin lỗi tôi rồi rít. Chiều hôm đó anh ta nhận luôn quyết định sa thải. Tôi nhìn anh ta mặt mày xám xịt, dọn đồ mà vẫn chưa kịp hiểu chuyện gì xảy ra. Dù sao thì sa thải một người cấp quản lý đâu phải chuyện đơn giản. Ít nhất cũng phải bồi thường vài trăm. Lúc này, ngay cả đồng nghiệp cũng đứng ngồi không yên. Xúm lại bên tôi hỏi thăm. Cậu với sếp là quan hệ gì vậy? Quan hệ cấp trên cấp dưới bình thường thôi. Nhưng nếu nhất định phải nói rõ, thì anh ấy cũng là ông Mai của tôi. Và ông Mai này đúng là rất có tâm. Lại gửi thêm vài hồ sơ ứng viên cho tôi. Lên văn phòng tôi ngay. Tôi sắp xếp cho em. Thế là tôi nhân lúc không ai để ý, lén lút lên văn phòng sếp chọn trai. Cái đãi ngộ này, gọi là đỉnh cao của giới làm thuê chắc cũng không quá lời. Sếp, anh thật sự sa thải quản lý rồi sao? Thẩm Hữu Sở vẫn đang cúi đầu ký giấy tờ. Chẳng thèm ngẩng lên lấy một lần. Ừ đấy, không sa thải thì để lại ăn Tết cùng à, vì em à. Nghe đã thấy sai sai rồi. Chúng ta, có phải quan hệ hơi mập mờ rồi không? Thẩm Hữu Sở ngẩng đầu khỏi tập tài liệu, đẩy nhẹ cặp kính gọng vàng trên sống mũi. Ánh mắt sau tròng kính trở nên khó đoán. Tháng trước công ty phát hiện, một số quản lý cấp trung nhận hoa hồng sau lưng. Chuyện đó là điều cấm kỵ. Anh ta cũng nằm trong số đó. Vậy nên nhân cơ hội mà xử lý luôn. Lúc đó tôi mới yên lòng. Dù sao theo kinh nghiệm đọc tiểu thuyết nhiều năm của tôi, dây dưa với sếp là thiệt đủ đường. Sau này còn đâu mặt mũi để đòi tăng lương cho đàng hoàng. Thẩm Hữu Sở đưa tôi 3 bộ hồ sơ bảo. Em chọn đi, toàn là cực phẩm đó. Vậy, tôi chọn cả được không? Người lớn rồi, ai mà chọn một trong 3. Anh ấy ngước mắt nhìn tôi một cái, như muốn nói lại thôi. Tôi cũng chẳng hiểu gì, chỉ lặng lặng nhìn lại anh ấy. Phòng hành chính à, tối nay có tiệc. Em đi cùng tôi. Anh đưa em theo tiếp khách cùng lãnh đạo nhé. Tính được tiền tăng ca không? Cạch. Thẩm Hữu Sở nện cây bút máy xuống tờ giấy trắng, gắng gượng nở một nụ cười. Nghiến răng nghiến lợi, cũng được. Tối đó tôi theo Thẩm Hữu Sở đến buổi tiệc. Bên trong toàn là ngôi sao nổi tiếng, giới tinh anh tụ hội. Tôi cúi nhìn bộ đồ giản dị trên người mình,
Nói mình là phục vụ chắc cũng chẳng ai nghi ngờ. Sếp, hay để tôi đi thay đồ đã. Dù gì cũng là buổi xem mắt mà. Không sao, ngoại hình quan trọng gì. Điều cần thể hiện là vẻ đẹp nội tâm. Nhưng nếu ngoại hình không đẹp, thì chắc chẳng ai quan tâm nội tâm tôi đẹp thế nào đâu. Dù sao chuyện đó cũng sớm trở nên không quan trọng. Vì 3 người tôi hẹn xem mắt, chẳng ai đến cả. Nghe nói một người bị bố mẹ đưa ra nước ngoài trong đêm. Một người khác thì tối nay sốt cao bất thường. Người cuối cùng. Trên đường tới đây thì thấy có người cãi nhau. Tò mò dừng lại hóng chuyện bên lề đường. Ai ngờ bị một chiếc dép bay trúng trán. Thế là nằm lăn ra bất tỉnh tại chỗ. Ngất ngay tại chỗ. Sự thật chứng minh rằng, khi ngồi xe mui trần hóng drama bên đường, thì tốt nhất vẫn nên đóng mui lại. Nhìn theo bóng cô ấy rời đi, tôi thở dài một tiếng. Khóe mắt lại thấy Thẩm Hữu Sở cũng thở phào nhẹ nhõm. Lẽ nào anh ấy cũng tiếc nuối cho những buổi xem mắt của tôi. Sếp à, xem mắt thất bại rồi. Vậy tôi về trước nhé. Tiền tăng ca tôi đã trả rồi. Em phải ở lại đây với tôi. Tâm trạng hụt hẫng vì chưa kịp bắt đầu đã kết thúc. Chớp mắt bị nỗi buồn tăng ca lấn át. Bữa tiệc giao thoa giữa công và tư. Tôi tưởng Thẩm Hữu Sở gọi tôi đến để tiếp rượu. Nhưng thực ra chẳng ai mời anh ấy một ly nào. Chỉ có nhiều người đến bắt tay chào hỏi. Và thành kính đặt danh thiếp xuống trước mặt anh. Sếp, anh uống rượu không giỏi lắm à? Nói rồi anh chậm rãi đưa tay ra. Giơ một ngón như biểu tượng tỷ. Tôi có thể uống cả đêm. Hay là dạ dày anh có vấn đề nên không dám uống? Các bệnh thường gặp của tổng tài, dạ dày yếu, huyết áp thấp, rối loạn ám ảnh cưỡng chế. Không mắc mấy bệnh này thì chẳng xứng làm tổng tài. Cảm ơn em quan tâm. Tôi khỏe mạnh lắm. Sức khỏe tốt. Năm nào cũng đi khám tổng quát. Nếu có bệnh gì thì chị dứt luôn cho xong. Tôi đâu thiếu tiền chữa bệnh. Nói thế nghe cũng có lý phết. Sao trong chuyện mấy tổng tài có thể thay trời đổi đất vì người yêu, mà lại không chịu nổi cái đau dạ dày của mình. Cuối cùng chán quá. Tôi tìm cớ chạy vào nhà vệ sinh. Chui vào buồng rồi ngồi chơi game luôn cho tiện. Trong lúc chờ ghép trận, tôi nghe thấy tiếng người nói chuyện bên ngoài. Hồi nãy trong tiệc thấy Thẩm Hữu Sở đấy. Đẹp trai ghê luôn. Hiếm khi thấy anh ấy đi cùng con gái. Hả? Con gái hả? Tôi tưởng là nhân viên phục vụ nào chứ. Tưởng nó không biết điều mà bám theo. Tôi còn định khiếu nại nó cơ. Tôi trốn trong buồng vệ sinh. Tự dưng thấy đầu gối mình như nặng trĩu thêm một phần. Này, cô kia có phải bạn gái của Thẩm Hữu Sở không? Chưa từng nghe cô ấy có bạn trai gì cả. Trong cái giới của bọn họ ấy, làm gì có khái niệm người yêu. Người ta gọi là người theo đuổi. Vậy chẳng phải Thẩm Hữu Sở chưa từng có người theo đuôi sao? Là vì trong lòng có tâm sự à? Đến cả từ bạn gái cũng không có. Giới này đúng là cần nâng cao dân trí gấp. Thế mới như vậy. Nhưng tôi nghe nói, Diệp Phàm từng trúng tiếng sét ái tình với Thẩm Hữu Sở. Theo đuổi cô ấy mãi không thôi. Còn từng đi ăn với nhau nữa kìa. Ai mà biết được. Trong mồm Diệp Phàm có câu nào đáng tin không? Mà nói đi cũng phải nói lại. Biết đâu Thẩm Hữu Sở vốn dĩ không thích phụ nữ thì sao? Tôi nghe tin đồn cũ mà sợ xanh mặt. Chân tôi tê dần cả rồi. Tính đổi tư thế ngồi. Thì lại nghe được quả tin chấn động thế kia. Giống như là có cái móc câu nhỏ cào cào trong tim tôi vậy. Tôi lập tức ghé sát tai lại để nghe cho rõ. Tôi nghe nói, trước kia Thẩm Hữu Sở luôn tìm một cô bé nào đó. Biết đâu căn bản anh ấy không thích con gái sao? Trời đất, quả dưa này to quá. Loại dưa này dân đen như tôi có được phép nghe không đây? Tiếc là họ chỉ nói được mấy câu rồi rời đi. Tôi vừa bước ra khỏi nhà vệ sinh, đã thấy Thẩm Hữu Sở đứng chờ ngay trước cửa. Tôi còn tưởng em rơi vào bồn cầu rồi. Đang tính gọi người vào vớt đây. Tôi không dám nói gì. Chỉ âm thầm liếc nhìn Thẩm Hữu Sở. Hôm nay dự tiệc thế này, anh ấy ăn mặc còn chỉn chu hơn thường ngày. Tóc tai được chải chuốt tỉ mỉ. Khuy măng xét trên tay áo còn là hàng tuyển. Đứng giữa đám đông, thật sự nổi bật rực rỡ như gà trống giữa bầy gà mái. Vẻ ngoài thanh tú nhẹ nhàng đúng chuẩn tiểu thư. Môi hồng răng trắng, nho nhã dịu dàng. Mà sao lại không thích đàn ông chứ? Tôi âm thầm thở dài trong lòng. Rồi thu lại ánh nhìn. Còn mấy ngày nữa là được nghỉ lễ. Thẩm Hữu Sở lại sắp xếp cho tôi thêm một buổi xem mắt nữa. Nhưng mà người này ấy. Thẩm Hữu Sở nhìn tôi, như muốn nói lại thôi. Trong đầu tôi đã tưởng tượng ra đủ kiểu khả năng rồi. Chẳng lẽ xấu trai hay nhà nghèo à? Không lẽ là loại vũ phu, động tí là ra tay đánh người? Thế thì lúc đó tôi nên đòi bao nhiêu tiền mới hợp lý? Anh ta hơi bị sạch sẽ thái quá. Lần này đến đây cũng là để bàn chuyện làm ăn. Nhưng tôi thuận miệng hỏi anh ta có muốn xem mắt không.
Anh ta lại đồng ý luôn. Có lẽ bị gia đình thúc giục quá gấp rồi. Thẩm Hữu Sở vừa dứt lời, tôi đã thấy bóng người xuất hiện ở cửa nhà hàng. Người đàn ông dáng dấp quá men, khí chất bất phàm, tóc tai được chải chuốt kỹ lưỡng, khuôn mặt mang nụ cười ấm áp. Nếu phải dùng một từ để miêu tả, thì chính là hoàn hảo. Hoàn hảo đến mức chẳng khác nào một người mẫu nhân tạo. Chào bạn, tôi là Tô Niệm An. Anh ấy ngồi xuống đối diện tôi. Thẩm Hữu Sở thì đã rời đi từ trước. Chỉ là trước khi đi còn ngoái lại nhìn Tô Niệm An mấy lần. Tô Niệm An nói anh ta đến từ Hồng Kông. Gia đình làm ăn buôn bán quốc tế. Lần này cũng là để bàn chuyện hợp tác với Thẩm Hữu Sở. Vậy cô đến xem mắt với tôi, không phải vì sợ đắc tội với Thẩm Hữu Sở sao? Sao thế được, hợp tác giữa chúng tôi là đôi bên cùng có lợi mà. Không tồn tại chuyện sợ mếch lòng gì đâu. Nếu phải nói cho rõ thì là thế này. Tô Niệm An vừa nâng ly cà phê, vừa nhìn tôi bằng ánh mắt đầy ẩn ý. Gia đình giục hơi gấp một chút. Hy vọng tôi có thể gặp gỡ nhiều người hơn. Xem ra cũng lại là một người bị ép cưới giống tôi. Một người xuất sắc như vậy mà cũng bị ép buộc. Thì tôi bị hối thúc cưới cũng chẳng có gì to tát. Trò chuyện một lúc, Tô Niệm An liền rủ tôi đi xem phim. Tiện thể bàn về vài bộ mới chiếu. Vừa gật đầu đồng ý, thì đã thấy Thẩm Hữu Sở từ xa đang nhìn chằm chằm về phía tôi. Tuy trước đây mỗi lần xem mắt, anh ấy cũng luôn ở gần đâu đó. Nhưng vì mỗi lần đều chẳng nói mấy câu, nên tôi cũng không để ý nhiều. Nhưng lần này ánh mắt anh ấy thật sự khiến người ta khó mà ngó lơ. Buổi xem mắt đã kết thúc thất bại, nên tôi vẫn chưa nhận ra ánh mắt của Thẩm Hữu Sở lại đáng sợ đến vậy. Anh ta ngồi im như tượng gỗ, ánh mắt sắc bén nhìn thẳng vào tôi không rời, giống như bị sói rình mồi vậy. Tôi còn chưa kịp tìm hiểu rõ ánh mắt đó của Thẩm Hữu Sở là có ý gì, thì Tô Niệm An đã kéo tôi đi mất. Chúng tôi cùng nhau đi xem phim, còn ăn tối nữa, và trao đổi cả thông tin liên lạc. Nguyên cả cuối tuần đều chìm trong buổi hẹn hò. Sáng hôm sau, trưởng phòng bỗng gọi tôi vào văn phòng với vẻ thần thần bí bí, bảo tôi đem một tập hồ sơ lên. Quản lý nghỉ phép rồi. Hồ sơ này lẽ ra là tôi đi giao, nhưng tôi thấy em đi thì hợp lý hơn. Sao anh lại nghĩ vậy? Ôi giời, tôi biết hết mà. Công ty không cổ vũ yêu đương nơi công sở, nhưng cũng chẳng phản đối. Cô với tổng thẩm giữ kín thế là được rồi. Tôi đây chẳng phải đang tạo cơ hội gặp mặt cho hai người sao? Tôi còn chưa kịp giải thích, trưởng phòng đã nhét hồ sơ vào tay tôi, giục tôi mau đi giao. Đến trước mặt Thẩm Hữu Sở, chắc là cuối năm rồi. Hồ sơ chuyển lên văn phòng tổng giám đốc cũng nhiều hơn hẳn. Khi tôi bước vào văn phòng, anh ấy đã bị đống tài liệu nhấn chìm rồi. Tôi chỉ dựa vào tiếng thở dài đầy oán thán đó mới xác định được là anh ấy còn ở trong phòng. Tổng giám, tài liệu đã sắp xếp xong rồi. Tôi để ở đó nhé. Cô hẹn hò với Tô Niệm An thế nào rồi? Cũng ổn, anh ấy khá dễ chịu. Vừa dứt lời, cây bút trong tay Thẩm Hữu Sở lập tức đâm mạnh xuống giấy. Cô thấy tốt thì là tốt thôi. Có thể giúp tôi in thêm một bản tài liệu này không? Máy in ở góc văn phòng đó. Tôi vừa khởi động máy, thì sau lưng vang lên giọng Thẩm Hữu Sở, trầm tĩnh mà nghiêm túc. Tìm người yêu thì tuyệt đối đừng tùy tiện. Phải lựa chọn thật cẩn thận. Đừng chỉ nhìn vào bề ngoài. Tôi hiểu rồi, cảm ơn tổng giám đã nhắc nhở. Nhất định phải mở to mắt mà nhìn. Có những người bề ngoài đạo mạo đàng hoàng, nhưng thực ra lại mắc bệnh cưỡng chế, lạnh nhạt và ít nói. Phải hết sức cẩn trọng, càng cẩn trọng càng tốt. Có phải anh đang nói cậu ta không vậy? Vì không muốn phản bác cấp trên, tôi đành ngoan ngoãn đáp lời. Tôi tin vào con mắt nhìn người của sếp. Người do sếp giới thiệu chắc chắn không tệ. Sắc mặt lại càng u ám. Cả văn phòng chìm vào im lặng. Tôi còn chưa kịp nghĩ ra đề tài, thì cửa văn phòng đã bị gõ. Tổng thẩm, có một người tên Diệp Phàm muốn gặp anh. Tôi để ý thấy Thẩm Hữu Sở thoáng chút bực bội. Anh day day chán, rồi nói. Cho cậu ta vào đi. Cửa mở ra. Một anh chàng điển trai lao thẳng vào. Tôi lập tức thu mình lại, giảm tối đa sự hiện diện. Đặt tập tài liệu vừa in lên bàn, rồi nhanh chóng rút lui. Có nhớ tôi không đó? Sao lại buồn bã thế này? Vừa nói, Diệp Phàm vừa lao tới ôm lấy Thẩm Hữu Sở. Cứ như thể trong người anh có nam châm vậy. Tôi cứ nghĩ sắp được thấy cảnh tượng chấn động nào đó. Ai ngờ Thẩm Hữu Sở lại né người. Chỉ nghe thấy một tiếng rầm. Diệp Phàm ngã sóng xoài xuống đất. Tôi nhẹ nhàng khép cửa lại. Ngay khoảnh khắc cuối cùng, tôi nghe thấy tiếng Diệp Phàm đầy tức giận. Đối xử với tôi như vậy, còn hợp tác làm ăn cái gì nữa? Tôi gần như không thể tin vào tai mình. Thẩm Hữu Sở vì công ty mà cam tâm hy sinh đến mức này sao? Chẳng lẽ là vì lần trước tôi mắng anh ấy trên sân thượng,
nói anh không có tinh thần kiếm lời cho công ty, làm anh tổn thương sâu sắc. Nhưng cũng đâu cần phải đến mức này. Buổi trưa hiếm khi có nắng, mọi việc cũng xử lý xong xuôi. Giờ chỉ cần chờ đến kỳ nghỉ. Tôi tranh thủ giờ nghỉ trưa, lên sân thượng phơi nắng một lát. Ai ngờ vừa đẩy cửa ra, đã thấy Thẩm Hữu Sở ở đằng xa. Anh ấy cũng nhìn thấy tôi. Phản xạ có điều kiện hả? Lại lên sân thượng à? Cô lại định nhảy lầu sao? Xem ra bóng ma tôi để lại vẫn chưa tan. Nhưng tôi chỉ muốn lên phơi nắng một chút thôi mà. Tôi bước lại gần mới phát hiện. Trong tay Thẩm Hữu Sở đang giấu một đống đồ ăn vặt. Từ khô cay, sô-cô-la đến bánh quy. Bên cạnh còn có một hộp lẩu cay nghi ngút khói. Tại sao anh lại lên sân thượng ăn cơm? Chứ còn sao nữa? Cô nhìn thử cái bàn làm việc kia xem còn chỗ của tôi không. Lỡ dầu từ khô cay dính lên tài liệu, thì tôi biết giải thích thế nào. Thẩm Hữu Sở bực dọc liếc tôi một cái, rồi tiếp tục gặm nốt cái đùi gà giang dở. Người này đúng là như một thùng thuốc nổ. Chẳng lẽ vì tôi bắt gặp anh bị đối tác quy tắc ngầm, mà anh trút hết giận lên tôi sao? Cô với anh tôi đó rốt cuộc là chuyện gì? Anh quan tâm tôi sao? Anh yêu tôi rồi hả? Vừa dứt lời cả hai chúng tôi đều sững lại tại chỗ. Tai Thẩm Hữu Sở thoáng ửng đỏ kỳ lạ. Tôi vội vàng giải thích. Tôi chỉ buột miệng nói chơi thôi. Chỉ là tò mò về chuyện hẹn hò của anh. Chẳng phải tôi đã nói rất ổn sao? Tối nay chúng tôi còn hẹn ăn tối nữa kìa. Cái móng gà thơm phức trong tay Thẩm Hữu Sở rơi xuống đất. Không khí có chút ngượng ngập. Tôi đành vội vàng chuyển chủ đề. Anh mua lẩu cay ở đâu thế? Người mà thấy thèm luôn rồi này. Tôi cứ nghĩ tổng tài như anh không ăn mấy món này chứ. Ít ra cũng phải đến nhà hàng Michelin gì đó. Thưởng thức mấy món healthy sang chảnh giá 288 trở lên ấy. Vì từng có người đưa tôi đi ăn món này. Tôi cảm nhận được. Ánh mắt Thẩm Hữu Sở dừng lại trên người tôi. Cũng giống như đang xuyên qua tôi để nhìn một người khác. Khi đó mỗi ngày đều áp lực trùng trùng. Không biết phải làm thế nào. Cho đến một hôm, có người đưa tôi đi ăn một bát lẩu cay. Nghe chẳng khác gì chuyện cháo trắng đầy cảm xúc cả. Tôi thầm chê bai trong lòng. Chỉ vì một bát lẩu cay mà bị lừa à? Chắc chắn không phải tốt đẹp gì. Thế nên sau này áp lực lớn. Anh sẽ tự đi mua lẩu cay ăn sao? Không đâu, tôi chỉ tiện đường ghé thôi. Hơn nữa tôi giàu thế này rồi. Thì có chuyện gì mà phải phiền não chứ? Tôi đúng là rảnh quá nên mới hỏi vậy. Thèm hả? Ai mà thèm bằng cậu được? Đồ tham ăn. Tôi đứng dậy chuẩn bị rời đi. Sau lưng lại vang lên giọng Thẩm Hữu Sở. Tối nay cô thực sự đi hẹn hò sao? Ừ, tôi đã hẹn trước với Tô Niệm An rồi mà. Còn hẹn ở một nhà hàng vô cùng nổi tiếng. Loại nhà hàng thế này, một bữa là bay mất cả tháng lương của tôi. Tất nhiên được ăn chùa thì phải tranh thủ ngay. Chị phục vụ mang lên một chậu cây. Còn bảo trong đó chỉ có đúng một quả có thể ăn. Giá trị lên đến 899 tệ. Tôi thực sự thấy nghèo đói hạn chế trí tưởng tượng của mình. Nếu cô thích thì có thể gọi thêm một phần nữa. Tôi chỉ cười mà không đáp. Thật ra so với bữa ăn này, tôi thà anh ta chuyển khoản thẳng số tiền đó cho tôi còn hơn. Lộ Giao, anh luôn cảm thấy em rất đặc biệt. Tô Niệm An còn chưa nói xong, thì nhân viên lại bưng lên 5 đĩa dưa chuột. Chỉ là mấy quả dưa chuột hết sức bình thường. So với những món cầu kỳ sang chảnh thì hoàn toàn lạc lõng, nhưng lại xanh mướt đầy sức sống. Chúng tôi đâu có gọi món này mà. Nhân viên phục vụ cũng tỏ ra vô tội. Là một cô gái gọi món ăn từ thực vật, nhưng vòng quanh một lượt chẳng thấy ai. Thế là mấy đĩa dưa chuột lại bị mang đi. Đừng để ý mấy chuyện vụn vặt này. Tô Niệm An lại trở về ánh mắt dịu dàng. Nhìn tôi từ đầu đến chân. Anh gọi em đến chủ yếu là muốn nói rằng anh cảm thấy em, tay anh từ từ đưa tới. Ngay lúc sắp chạm vào tay tôi, điện thoại bên tay tôi bất chợt vang lên. Nghe như âm thanh của tiền. Có bao lì xì. Tôi lập tức phản xạ mở điện thoại. Nhóm lớn công ty bỗng nhiên có hoạt động. Thẩm Hữu Sở vậy mà đang phát lì xì trong nhóm. Hiếm khi Thẩm Hữu Sở lại hào phóng như vậy. Phát hơn 20 bao lì xì trong group. Tôi giành được gần 1.000 tệ. Chỉ là không khí buổi hẹn hò dường như bị niềm vui trúng lì xì của tôi làm loãng mất. May mà Tô Niệm An không để tâm. Lúc thanh toán còn cảm thán một câu. Lúc nãy lẽ ra không nên trả lại dưa chuột. Không phải chỉ là dưa chuột bình thường thôi sao? Hay là cậu vẫn chưa ăn no? Không cần đâu. Có khi dưa chuột lúc nãy còn có vị khác biệt. Tất nhiên là khác rồi. Dưa chuột mua ở chợ 10 tệ có thể mua được cả nắm. Nhưng dưa chuột trong nhà hàng này lại bán với giá 288 tệ. Chưa biết chừng còn có vị chua chua đặc biệt nữa ấy. Những lời Tô Niệm An nói khiến tôi khó hiểu. Điều kỳ lạ hơn là tại bãi đỗ xe của nhà hàng, tôi thấy một chiếc xe quen thuộc.
Hình như là xe của Thẩm Hữu Sở. Tôi cũng không để tâm lắm. Chỉ còn 3 ngày nữa là đến Tết rồi. Tâm trí tôi chẳng còn ở công ty. Mỗi ngày đi làm chỉ ngồi ngẩn ra nhìn màn hình máy tính. Tan làm là chỉ muốn về nhà chơi với chó con của mình. Đồng nghiệp ngồi bên bảo Tết năm nay nhận làm thêm để cho mèo ăn. Cũng coi như kiếm thêm được ít tiền. Trước đó bố mẹ cứ giục cưới dữ quá. Tôi còn đang định trốn về. Thế nên dứt khoát không mua vé về quê luôn. Nghỉ lễ rảnh rỗi chẳng làm gì thì đi kiếm chút tiền vậy. Vừa mới nảy ra ý nghĩ đó. Cơ hội kiếm tiền liền đến. Cậu đến nhà tôi giúp tôi đối phó người nhà nhé. Thẩm Hữu Sở liên tục gật đầu. Coi như tăng ca, trả cô gấp 3 lần lương, trả luôn tại chỗ. Việc tốt như này thì sao tôi có thể từ chối chứ? Mà trước giờ chưa từng nghe nói bố mẹ anh cũng giục cưới à? Thẩm Hữu Sở lái xe về hướng biệt thự nhà mình. Vừa nhìn thẳng phía trước, vừa đáp điềm đạm. Tự dưng bị nhắc nhở thôi. Dù sao thì tôi cũng không còn trẻ nữa. Phải rồi, Thẩm Hữu Sở cũng chỉ hơn tôi 2 tuổi thôi mà. Nhưng anh ấy ở tuổi này đã thừa kế tài sản cả trăm tỷ. Nghe nói, anh ấy còn có mấy trạm điện gió ở vùng Tây Bắc. Chỗ khác lại đầu tư cả nhà máy thủy điện. Dù gió to mưa lớn thì tiền vẫn tự chảy vào túi. Còn tôi thì ngày nào cũng quét QR trong Alipay. Chỉ mong lần chia lì xì 1 tỷ này có thể được chia thêm một chút. Trời ơi, tôi thề từ nay không than vãn nữa. Xe dừng trước cổng biệt thự của Thẩm Hữu Sở. Tôi nhìn căn biệt thự 4 tầng trước mặt. Thật ra đây cũng là lần đầu tiên tôi ra mắt phụ huynh. Dù chỉ là giả thôi, nhưng không tránh được chút hồi hộp. Chỉ là tôi không ngờ đối phương lại nhiệt tình đến vậy. Trời ơi, đây là lộ giao phải không? Mau đóng cửa lại. Đừng để cô ấy chạy mất. Tôi như đường tăng bước vào động bàn tơ. Bị kéo thẳng vào trong biệt thự. Một quý bà xinh đẹp ân cần hỏi han tôi liên tục. Đúng là một cô bé xinh xắn. Tôi được gia đình Thẩm Hữu Sở tiếp đãi vô cùng nồng nhiệt. Đến mức bố mẹ anh ấy quên mất là còn có một cô con gái. Cứ luôn miệng hỏi han tôi. Tôi thật sự không chịu nổi sự nhiệt tình ấy. Bèn lấy cớ đi vệ sinh để trốn, vừa ra khỏi nhà vệ sinh. Thì nghe thấy tiếng trò chuyện của hai vợ chồng trong bếp. Cuối cùng con trai mình cũng dẫn người về rồi. Lại còn là người yêu nữa. Tốt quá, cứ tưởng nó sẽ dẫn con trai về chứ. Làm bố mẹ lo sốt vó. Hóa ra trước giờ bố mẹ Thẩm Hữu Sở đều nghĩ rằng con trai họ sẽ đưa anh chàng về nhà. Chẳng lẽ anh ấy là người đồng tính? Chắc vì không muốn bố mẹ lo lắng, nên mới nhờ tôi diễn kịch chăng? Càng nghĩ lại càng thấy khả nghi. Nhưng tôi chỉ là người làm việc nhận tiền thôi mà. Tôi vừa định xuống bếp phụ một tay, thì đã bị mẹ Thẩm Hữu Sở kéo tay lôi lên lầu. Dì dẫn cháu vào phòng của Thẩm Hữu Sở chơi nhé. Cháu đã từng xem ảnh hồi nhỏ của nó chưa? Cháu thấy không tiện lắm đâu ạ. Dì à, bọn cháu đâu phải người yêu. Thì sao chứ? Quan hệ như thế mới không nên xem chứ. Bọn cháu không phải đang yêu mà. Phòng của sếp làm sao tôi dám bước vào. Nhưng dì chẳng để tôi từ chối. Lôi tôi thẳng vào một căn phòng. Trên đường đi, Thẩm Hữu Sở bảo anh ấy ít khi về đây. Nhưng căn phòng này lại được dọn dẹp vô cùng sạch sẽ. Dì cho cháu xem hồi nhỏ nó trông thế nào nhé. Dì lấy ra một chồng album từ trong tủ. Bên trong toàn là ảnh chụp. Ghi lại từng giai đoạn từ lúc Thẩm Hữu Sở còn là em bé. Phải công nhận là người này đẹp từ nhỏ đến lớn. Gần như đẹp đến mức khiến các cô gái ghen tị. Đẹp đến mức cứ như đang đi theo hướng Mỹ Nam vậy. Chỉ là có vài tấm ảnh trông quen mắt đến lạ. Đây đều là ảnh thời đại học của Thẩm Hữu Sở. Hồi đó gia đình gặp biến cố. Lâm bệnh nặng. Một mình gánh vác chuyện công ty. Áp lực quá lớn. Đến nỗi không còn hay cười nữa. Tôi lật sang một trang khác. Nhìn cô gái trong ảnh đang mím môi. Cảm giác rất quen thuộc. Lại lật tiếp một trang. Bỗng có một bức ảnh rơi ra. Ôi trời, sao lại có tấm này ở đây chứ? Dì nhanh tay nhặt lấy. Trên mặt thoáng qua chút hoảng loạn. Nhưng vẫn cố gắng mỉm cười. Đây là ảnh của Thẩm Hữu Sở và em họ nó. Nói rồi là phải trả lại cho người ta. Dì tìm mãi mới ra đấy. Thật sao? Lúc nãy tôi chỉ thoáng thấy. Trong bức ảnh là Thẩm Hữu Sở và một cô gái nhỏ nhắn xinh xắn. Cả hai mặc đồng phục cấp 3. Có vẻ là chụp bằng điện thoại di động. Ai nấy đều có phần gượng gạo. Nhưng trên mặt đều nở nụ cười. Thật sự là vậy. Cháu nhìn thấy rồi mà. Dì ôm bức ảnh sát vào ngực. Kiểu gì cũng không để tôi nhìn thêm. Tôi mấy lần định mở miệng. Đều bị dì khéo léo lái sang chuyện khác. Sau bữa ăn, hai bác còn lì xì cho tôi một phong bao lớn. Ban đầu tôi định trả lại cho Thẩm Hữu Sở. Nhưng anh ấy không cho. Bảo là tiền tăng ca bù đắp. Một người sếp minh mẫn thế này tìm đâu ra. Tôi định hỏi chuyện bức ảnh. Nhưng Thẩm Hữu Sở đã mở lời trước. Em thấy ba mẹ anh thế nào?
Rất tốt, hài hước dễ gần và thân thiện. Chỉ là gì có hơi quá nhiệt tình. Thẩm Hữu Sở hình như thở phào một cái, rồi lại cẩn trọng hỏi tiếp. Vậy em thấy Tô Niệm An thế nào? Tốt lắm, anh ấy, không nói gì thêm. Sự nghiệp thành công, chững chạc, điềm đạm, ngoại hình cũng không tệ. Tốt thật đấy, nhưng em không thể chỉ nhìn bề ngoài. Ý anh là, em cũng nên tìm hiểu thêm những mặt khác. Ví dụ như có tuân thủ đức tính hay không? Đời sống riêng tư thế nào? Dáng vẻ Thẩm Hữu Sở thao thao bất tuyệt, giống hệt mấy bà thím mê tám chuyện ở quê tôi. Chỉ cần 3 phút thôi, cũng đủ biến một người thành kẻ thân bại danh liệt. Tôi nhìn người đang lái xe, định mở lời. Vừa mới định nói thì chuông điện thoại vang lên. Là cuộc gọi của Tô Niệm An. Tô Niệm An đã có người yêu rồi. Hơn nữa lại là người mà tôi biết, nhưng không hề ngờ tới. Biết được chuyện này, tôi mất ngủ cả đêm. Sáng hôm sau đứng trên tàu điện mà cứ gật gà gật gù. Khó khăn lắm mới lê được đến cổng công ty. Tôi cố gắng mở mắt ra để quẹt thẻ chấm công. Vừa cầm điện thoại lên, liền thấy một người ở đằng xa. Thẩm Hữu Sở đang nói chuyện với Diệp Phàm. Sau này như vậy đi nhé. Tôi sẽ không quên cậu đâu. Diệp Phàm nở một nụ cười, lao thẳng vào lòng Thẩm Hữu Sở, tặng cậu ta một cái ôm nồng nhiệt. Thẩm Hữu Sở hoàn toàn không kịp phản ứng, luống cuống muốn đẩy ra, nhưng lại chợt nhìn thấy tôi đứng gần đó. Tôi có cảm giác như mình vừa bị bắt quả tang, lập tức lùi về sau theo phản xạ. Không phải như em nghĩ đâu. Tôi không thấy gì cả. Tôi vô thức bước lùi lại, không chú ý đến bồn hoa bên cạnh. Cả người ngã thẳng về phía sau, gáy va mạnh vào thành bồn. Sau đó mắt tối sầm lại. Tôi ngất xỉu, trước khi nhắm mắt, vẫn kịp thấy bóng dáng Thẩm Hữu Sở lao đến. Thật ra tôi không đau ở gáy, chỉ vì chưa ăn sáng, hạ đường huyết nên ngất thôi. Cái chứng tụt đường chết tiệt này. Tôi vẫn hoàn toàn tỉnh táo, thậm chí còn cảm nhận được có người đang khiêng tôi lên cáng. Mu bàn tay tôi bị ai đó siết chặt lấy. Bên tai tôi còn văng vẳng tiếng khóc gào thảm thiết, đừng chết mà. Ít nhất cũng cho tôi một cơ hội giải thích chứ. Cái bồn hoa chết tiệt này. Khốn thật, hôm nay tôi phải gọi người tháo nó đi. Em mở mắt nhìn anh một cái đi. Anh còn chưa kịp tỏ tình với em nữa mà. Em không được chết. Nhất định phải ngồi trong xe Rolls Royce khóc mới chịu à. Xung quanh toàn là giọng của Thẩm Hữu Sở. Ồn đến mức tôi nhức cả đầu. Hình như có giọt nước mắt rơi lên mu bàn tay tôi. Tôi gom chút sức lực cuối cùng, tát cho Thẩm Hữu Sở một cái, im miệng lại. Anh ta lập tức im bặt. Thế giới cuối cùng cũng yên tĩnh lại. Khó khăn lắm mới thở lại được. Khi mở mắt ra, tôi đã nằm trong bệnh viện. Em tỉnh rồi à? Đầu còn đau không? Anh là ai? Thẩm Hữu Sở thoáng ngẩn người, ngay lập tức đổi sang nét mặt dịu dàng. Anh là bạn trai của em mà. Tình cảm của chúng ta rất tốt. Còn hẹn nhau ngắm sao, ngắm trăng nữa cơ. Tôi không nhịn được, lại tát cho anh ta một cái nữa. Giỏi thật đấy, xạo quá trời luôn. Thẩm Hữu Sở cũng lập tức phản ứng. Anh chỉ nói đùa thôi mà. Sau đó phịch một tiếng quỳ rạp trước mặt tôi. Động tác mượt mà đến mức tôi chưa kịp phản ứng. Nghe anh giải thích đã. Anh và Diệp Phàm thật sự không có gì cả. Chỉ vì hai nhà có hợp tác, nên mới tình cờ gặp vài lần thôi. Một năm chưa tới 10 lần ấy. Cậu ta sống ở nước ngoài quanh năm. Phong cách bên đó hoang dã, nên cô ta mới nhào vào ôm anh. Nhưng lần nào anh cũng đẩy ra. Chỉ là lần này đẩy không kịp. Anh với cô ta là hoàn toàn không thể. Hơn nữa cô ta đã quen với Tô Niệm An rồi. Phải không? Tôi cắt lời Thẩm Hữu Sở. Vốn định chọc ghẹo anh ta vài câu. Không ngờ chưa kịp ra chiêu. Anh ta đã tự phơi hết bài tẩy ra rồi. Em biết rồi à? Thẩm Hữu Sở đứng đơ tại chỗ, mãi vẫn chưa hoàn hồn. Tôi biết tối qua Tô Niệm An đã gọi điện cho tôi. Thật ra tôi cảm nhận được anh ấy không có tình ý gì với tôi. Cuộc gọi tối qua cũng chỉ để nói rằng anh ấy đã ở bên Diệp Phàm. Anh ấy luôn có cảm tình với cô ấy. Nhưng Diệp Phàm là kiểu người đa tình. Hoa nở khắp nơi nhưng chẳng vướng một cánh nào. Còn anh ấy cố ý chọc tức anh ấy nên mới hẹn hò với tôi. Không ngờ lại thành công thật. Anh có thể giới thiệu cho tôi người nào đáng tin không? Chẳng lẽ anh cố ý giới thiệu mấy người như vậy, để tôi không thành đôi với ai hết? Sao có thể chứ? Tai Thẩm Hữu Sở đỏ bừng. Anh ấy lau nước mắt trên mặt một cái, cố nặn ra nụ cười. Em gặp bao nhiêu người rồi vẫn chẳng thích ai. Thì giờ chỉ còn tôi tự ra trận thôi. Thật ra anh đã thích em từ lâu rồi, đúng không? Câu này khiến Thẩm Hữu Sở hoàn toàn sững sờ. Em không phải vì ngã đập đầu, mà tỉnh ra một loại siêu năng lực đọc tâm gì đấy chứ. Tôi cũng muốn thế nhưng không có. Sự thật là
Chỉ vì tấm ảnh hôm qua rơi ra tình cờ lại là tôi. Người trong ảnh đó không phải cô gái nhỏ nào cả, mà chỉ là một cậu nhóc tóc dài. Bố tôi mất sớm. Từ nhỏ tôi hay bị bắt nạt. Mẹ tôi lại là người yếu đuối. Trong lòng tôi bắt đầu có dấu hiệu trầm cảm. Một cách bản năng kháng cự mọi người đến gần. Tình trạng đó mãi đến đại học mới dần cải thiện. Hôm qua nhìn thấy ảnh thời đại học của anh, tôi cảm thấy quen lắm. Năm lớp 11, trường nói có cựu học sinh ưu tú về diễn thuyết. Tôi thừa dịp đó leo tường trốn đi chơi. Bị bắt quả tang tại trận. Người ta trông lạnh lùng lắm. Nếu không phải ban ngày, tôi có khi đã hét to, biến đi, rồi. Anh ấy bắt gặp tôi trốn học nhưng không mắng chửi. Còn đưa tay đỡ tôi một cái. Tôi cảm động nên mời anh ấy ăn lẩu cay. Tiện thể trò chuyện vài câu. Dù sao từ nhỏ tôi cũng có khả năng này. Chỉ vài lời là moi ra được anh ấy đang áp lực rất lớn. Cuối cùng còn kéo người ta vào tiệm net chơi game. Nhưng chuyện trốn học leo tường, rốt cuộc vẫn bị thầy cô phát hiện. Vì cựu học sinh ưu tú kia căn bản không đến diễn thuyết. Khi cả lớp quay lại, thầy cô mới phát hiện thiếu một người. Lúc đó tôi nào có nghĩ người ấy lại là anh. Tôi cũng không ngờ giai đoạn đó áp lực của tôi lại lớn đến vậy. Nhưng sau khi ăn lẩu cay với em xong, tôi thấy dễ chịu hơn hẳn. Sau đó vừa phải học hành, vừa phải lo công việc của công ty. Khi nhận ra mình muốn tìm em, thì mới phát hiện mình chẳng có cách nào liên lạc. Thứ duy nhất tôi giữ lại là tấm ảnh chụp chung của hai chúng ta. Là lúc chia tay, Thẩm Hữu Sở chủ động đề nghị chụp. Dù thời gian gặp gỡ rất ngắn ngủi, nhưng chúng tôi lại như đã quen từ lâu. Thẩm Hữu Sở nhờ người qua đường chụp cho hai đứa một bức ảnh. Tôi từng đến trường tìm em, nhưng lại không biết tên em. Cũng không dám làm phiền. Chỉ dám đợi mỗi tối ở cổng trường sau giờ học. Chỉ tiếc rằng, khi đó tôi đã chuyển trường sang nơi khác. Sau này thi đại học thuận lợi. Ra trường rồi vào làm ở công ty của Thẩm Hữu Sở. Duyên phận đúng là kỳ diệu thật. Thật ra trong buổi họp toàn công ty, khi thấy em trong thang máy, tôi suýt thì không nhận ra. Dù lúc đó tôi đã biết em, nhưng kiểu tóc ngắn đó của em khiến tôi cúi đầu ngẫm nghĩ rồi khe khẽ nói. Trông cũng đẹp lắm. Vậy tóc dài thì không đẹp à? Cũng đẹp mà. Lần này Thẩm Hữu Sở đáp rất dứt khoát. Hai ánh mắt nhìn nhau. Mặt anh ấy đỏ bừng. Thế mà anh còn giới thiệu người cho em xem mắt. Thì cũng là để mấy người kỳ quặc đó nhận ra em tốt như thế nào. Nếu mấy anh tài phiệt đó biết được, Thẩm Hữu Sở lại nói về họ như vậy, chắc tức phát điên mất. Vậy, em có thể đồng ý với anh không? Thẩm Hữu Sở nhìn tôi đầy mong đợi. Ánh nắng ngoài cửa rọi lên khuôn mặt anh ấy. Trong mắt anh ấy dường như có cả bầu trời sao. Lộ Giao, bọn tớ đến thăm cậu đây. Cửa phòng bệnh bất ngờ bị đẩy ra. Một nhóm đồng nghiệp cầm hoa và giỏ trái cây ùa vào phòng. Sau một khoảnh khắc im lặng ngắn ngủi, mọi người đồng loạt hít vào một hơi lạnh. Bọn em không thấy gì cả. Người ngồi hàng ghế trước phản ứng đầu tiên, lôi kéo cả đám chen ra ngoài. Trong lúc hỗn loạn còn có người bị dẫm rơi mất giày. Sao lại đụng trúng cảnh ngại ngùng thế này chứ? Tổng thẩm có sa thải bọn mình không đây? Họ đang nói gì vậy? Tôi quay đầu lại khó hiểu nhìn. Thẩm Hữu Sở đang đối diện tầm mắt tôi chợt bừng tỉnh. Từ nãy đến giờ anh ấy vẫn đang quỳ ở đó. Anh mau đứng dậy đi. Giờ chắc tên tôi đang chiếm sóng trên toàn bộ group 8 chuyện công ty rồi. Thẩm Hữu Sở vừa định đứng dậy thì nhớ ra điều gì đó. Bất ngờ quỳ xuống lại không được. Nếu em không đồng ý thì anh sẽ không đứng lên. Anh định chơi xấu đấy hả? Đúng vậy, anh chính là đang chơi xấu đó. Em không đồng ý thì anh không đứng lên đâu. Tôi nhìn người đàn ông trước mặt, vừa bất lực vừa xót xa. Anh ấy đã thế này rồi, tôi còn có thể làm gì? Chỉ có thể nuông chiều thôi. Câu chuyện đã kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã lắng nghe trên kênh Tiểu Na Audio, nơi mang đến những câu chuyện đầy hấp dẫn và thú vị. Hãy để lại ý kiến của bạn trong phần bình luận. Và đừng quên theo dõi kênh để cập nhật những nội dung mới nhất nhé. Chân thành cảm ơn bạn.